Chào mọi người, là Thúy đây. Hôm nay mình sẽ kể cho mọi người một câu chuyện đặc biệt. Thật ra mình không muốn kể câu chuyện này lắm, vì mỗi khi mình nhớ đến nó là mình lại cảm thấy rất là mệt mỏi và tiêu cực. Nhưng vì mình đã hứa là sẽ làm một video về trải nghiệm thuê nhà của mình, nên mình sẽ cố gắng nén những cảm xúc tiêu cực và làm cái video này cho mọi người. Hy vọng rằng nó cũng có thể cho mọi người một vài lời khuyên có ích khi đi thuê nhà ở Việt Nam. Khoảng 5 năm trước, mình có một người bạn tên là Cát. Cát có một trạm cứu hộ động vật ở Hội An, và Cát đã muốn thuê một ngôi nhà ở Hà Nội và chuyển chó mèo từ Hội An đến Hà Nội, vì Cát nghĩ rằng ở Hà Nội sẽ tốt hơn cho chó mèo vì có thú y quốc tế. Nhưng mà sau khi ký hợp đồng thuê nhà xong thì Cát phải đi châu Âu để mổ hay là để làm gì đó, và chỉ có một nhân viên của Cát ở ngôi nhà thuê đó để chăm sóc một con chó và 3 con mèo. Nhân viên làm được khoảng 2 tháng rưỡi thì họ nghỉ. Sau đó vợ chồng mình phải giúp Cát hàng ngày 2 lần đến ngôi nhà đó cho chó mèo ăn, dắt chó và dọn dẹp. Tuy nhiên, sau khi hết 3 tháng thuê nhà thì Cát không còn đủ tiền để có thể tiếp tục thuê ngôi nhà đó. Ngay sau khi Cát nói vậy thì chủ nhà có mặt ngay lập tức ở ngôi nhà đó, và họ soi xét mọi ngóc ngách trong nhà để thông báo là cái này hỏng, cái kia hỏng. Ví dụ như ổ khóa đã cũ lắm rồi, và họ nói rằng đó là lỗi của Cát, hoặc sơn lại toàn bộ ngôi nhà dù tường không có một vết bẩn. Và cũng có rất nhiều những chi phí khác, như là phải làm lại chìa khóa này, rồi thuê người dọn dẹp này, hoặc là cái kệ bị đổi chỗ và có vết xước, vân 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 vân. Rất nhiều. Môi giới khi đó xuất hiện như một anh hùng và nói với mình rằng: chị yên tâm, đã có em lo, em sẽ nói giúp chị với cô chủ nhà. Nhưng mà sau khi soi xét tất cả mọi thứ và liệt kê ra một đống tiền thì môi giới biến mất, và chủ nhà yêu cầu vợ chồng mình ra khỏi nhà để họ nhốt chó mèo lại. Họ muốn nhốt chó mèo lại, không ai có thể cho chó mèo ăn, không ai có thể dắt chó đi. Bực mình quá. Họ muốn Cát trả không những 1.000 đô la tiền đặt cọc mà còn 700 đô la tất cả mọi chi phí mà họ yêu cầu. Họ nói rằng nếu Cát không trả tiền thì họ sẽ nhốt chó mèo và không cho ai đến chăm sóc chó mèo. Vì mình không phải là người thuê nhà, tên của mình cũng không có trong hợp đồng, nên mình không thể làm gì họ, và mình cũng không thể yêu cầu họ ra công an để giải quyết. Vì thế vợ chồng mình đành đi về. Đối với Cát, chó mèo của trạm cũng như là một phần của chị ấy vậy, nên khi việc này xảy ra thì chị ấy như là
ngồi trên lửa. Chị ấy đã tìm mọi cách để xoay sở đủ số tiền đó, và nhân viên ở trong Hội An cũng bay gấp ra Hà Nội để đón chó mèo về Hội An. Mình vẫn nhớ cái đêm mà chó mèo bị giữ, mình đã không thể ngủ được và mình đã cầu nguyện rất nhiều, rất nhiều. Ngày hôm sau, chúng mình đến thanh toán số tiền mà chủ nhà yêu cầu và đón chó mèo đi. Cũng chỉ lúc này, môi giới mới thừa nhận rằng bạn ấy biết cát không có cái gì giá trị. Ngoài mấy con chó, mấy con mèo, chị ấy coi như con. Vì thế, môi giới đã gợi ý chủ nhà bắt giữ mấy con chó, mấy con mèo để chị Cát phải trả thêm số tiền đó. Thật là không thể tin được, đúng không? Không thể tin được. Hôm qua bạn ấy còn nói với mình rằng chị yên tâm, đã có em lo. Vậy mà hôm nay bạn ấy nói rằng bạn ấy chính là người đã gợi ý chủ nhà bắt giữ mấy con chó, mấy con mèo để Cát phải trả thêm tiền. Ôi, mình đã rất là sốc. Nhưng thôi, quan trọng là đón được chó mèo. Nói thật là trong cuộc đời mình chưa bao giờ mình cảm thấy ghét ai đó đến mức mà mình muốn họ. Nhưng rồi mình cũng nghĩ tiền mà Cát trả cho họ cũng là tiền mà mọi người ủng hộ cho mấy con chó, mấy con mèo tội nghiệp. Nên những người cố tình lấy tiền của chúng nó thì cũng không có kết quả gì tốt. Nhưng mà thật ra trong cái rủi cũng có cái may. Buổi sáng khi mình đón chó mèo và trả hết tiền cho chủ nhà đó, thì buổi chiều có một mạnh thường quân ủng hộ cho Cát 2.000 đô la. Đó là một mạnh thường quân người Việt. Và Cát nói rằng việc này chưa bao giờ xảy ra. Chưa bao giờ Cát có một mạnh thường quân người Việt ủng hộ chị ấy dù chỉ 500 đô la trong suốt 5 năm chị ấy mở trạm cứu hộ. Và chúng mình nghĩ rằng ui, mạnh thường quân đó đúng là cô Tiên mà, hoặc là ông Tiên. Không những thế, cũng vì chúng mình phải bay vào Hội An để đưa chó mèo về trạm Hội An mà chúng mình đã dành 1 tuần ở đây. Và chúng mình cảm thấy rằng Hội An là một nơi bình yên để sống. Và 1 năm sau đó, chúng mình chuyển nhà vào Hội An. Cái gì cũng có hai mặt, phải không? Ngoài ra, chuyện này cũng là một bài học rất đáng quý cho mình khi đi thuê nhà. Nếu mọi người muốn biết một vài lưu ý khi đi thuê nhà thì mọi người có thể xem cái video mà mình đính kèm link ở trong comment nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video này và tạm biệt.